Very good. Xin chào cô chú anh chị các bạn nha. Chiều nay đường về ăn cái món này nè, là cái món bí đỏ xào, ngon lắm, có nhiều hành nó sẽ rất là thơm ngon. Đấy, mình xào chín đủ độ nó cũng vừa mềm, cũng dễ ăn lắm. Nghe mùi hành nó dậy mùi luôn. Câu cá cũng ít nhưng mà vui, nói chung là rất là vui. Ở đây nó cũng mát mẻ, có bóng cây rồi nhiều quá cho nên nó không đỡ nắng. Rồi hôm nay cũng dỡ được hai cái lờ rồi, bắt được mớ tôm với mớ ốc, nhưng mà chưa có nướng. Nếu cô chú anh chị các bạn thấy video hay thì cho đường về xin một cái đăng ký kênh, một cái like vào cái bật chuông á, để không lỡ những cái video tiếp theo. Cảm ơn cả nhà đã ủng hộ cho kênh Đường Về Vlog nhé. Cả nhà ăn cùng mình nha. Rồi mới thu lưới vô nè cả nhà, sợ trời giông gió nó cuốn trôi lưới đi. Thu lưới vô bắt được mớ cá cơm nè. Cá này để không phải để ăn, cá này để câu, nhỏ nhỏ dễ thương. Loại lưới này chỉ có bắt được cá cơm thôi, không bắt được cái khác. Đây này quá trời không nè, quá chắc được hơn chục con nè, được nhiêu đây nè cả nhà, cho 12, 4, 6, mười mấy con. Có một con cá này nè, lạ nè, thấy mỏ dài không? Cá này ở miền Tây người ta gọi là cá liền kìm á, đẹp hả? Nó cũng giống như cái xương xanh ở biển. Mời cả nhà cùng đi câu cá với Đường Về Vlog nha. Thấy không? Đây, chịu nổi không? Đó. Đây. Đó. Chính là nó đó. Đấy, vui ghê không? Mà con này á, so với cá rô phi thì nó to hơn, nhưng mà so với cái dòng cá hoàng đế thì cá này nó nhỏ. Thôi mình thả đi ha, cho mày đi. Đấy, trời ơi, không đi. Lên, trời ơi, tha nó chạy mà không dính ha. Cả nhà ơi, không điều chưa ăn lên. Ôi da, thấy chưa? Đây, còn ăn nữa đi. Đó, ăn nữa đó. Lên, trời ơi, lúc vô giật không dính à. Rồi, ăn. Đó, thấy chưa? Một em.
Cái này phải nhỏ thả xuống nha mọi người. Đó. Ê, em này bự nè. Ồ, wow, đã quá. Ngon nha. Ấy cả nhà, to không? Ok. Thịt nướng lá chuối. Cái này đã ướp hành tỏi sẵn rồi cả nhà. Ui nó thơm, nó không có bị khô như cả nhà đây. Đó, đã chưa? Wow, thơm phức luôn, không bị khô, không bị cháy, mà rất là thơm, thơm mùi lá chuối nữa. Thôi mời cả nhà mình cùng thưởng thức nha, làm miếng thử đi. Đây, còn một mặt nó vàng vàng dễ thương. Wow. Thử nha, mời cả nhà nha. Được. Wow. Yeah. Ngon.
Thơm lắm. Có khi nào ở nơi hoang dã thiên nhiên ăn cái gì cũng ngon. Cả nhà thử đi nha. Dạ. Wow, đã quá. Yeah. Đi nhặt rác thôi cả nhà ơi. Đây nè. Thấy rồi thấy chưa? Đó. Nhặt rác thôi. Rác đây quá trời. Đó. Nhặt mình gom lại. Ở cách đây khoảng tầm 4 cây số có một công ty du lịch đảo Ó, thì người ta tới người ta gom mỗi tuần đó cả nhà. Thì anh em mà vô đi câu cá thì gom lại mình để đây nha, để cho họ xử lý. Đây, nó trôi vô đây nè, ly nè. Đây. Ly nè. Đây, 2 bọc cột kiến là khỏi tụt ra. Ok. Để cho họ nha. Chào cô chú anh chị các bạn nha. Thành quả của mấy ngày đi câu của mình là được như này trong nhỏ này cả nhà. Coi chưa? Wow. Nhưng mà cá này nó còn nhỏ nha cả nhà ơi. Thôi mình thả đi ha. Nói cho tụi mày đi đi. Xin chào cô chú anh chị các bạn nha. Bữa nay đường về có một cái bữa đi câu cá cũng vui vẻ cả nhà ơi. Nói chung là cá thì ít nhưng mà mình
mình được hít thở khí trời nè, được hít thở không khí trong lạnh đây nè, rồi cảnh quan tự nhiên, nói chung tất cả mọi cái đường về đó mình thích. Không biết là cô chú anh chị các bạn có thích phong cảnh ở đây không, có thích những cái sinh hoạt giống như thế này ở đây hay là không, thì Đường Về cũng không biết. Nhưng mà nếu là trường hợp có theo dõi video Đường Về chắc có lẽ là cô chú anh chị ha với các bạn cũng đồng cảm với Đường Về ở chỗ này ha. Thì nói chung cả ngày cũng sinh hoạt cũng nhiều, bây giờ cũng hơi khá mệt, Đường Về có thể ngủ sớm. Xin cảm ơn cả nhà đã theo dõi video này nha. Chúc cả nhà một buổi tối bình an và một ngày tiếp theo may mắn nha mọi người ơi. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.